đây. Đây tép của anh đây ạ. Hết nhiêu tiền ấy? Là 100 ạ. Rồi, khỏi đi xa. Vâng. Cảm ơn nhiều nha. Bye bye. Mẹ ơi, con mới mua 10 con tép trắng ngon lắm nè. Làm mắm nha. Cái mắm tép này bây giờ là con ủ với bột canh để làm lấy nước mắm trong ăn. Mẹ ơi, lấy giùm con câu đựng mắm á. Đây, rồi phải dẻ khô ráo rồi. Cho nó vào đây. Nó ngon rồi. Ngon lắm. Mới trụng muối thôi mà đã thơm nè mẹ ơi. Mẹ ơi, cho phụ con xin cái này cái. Cái này là chắc được hơn 10 lít nè. Được.
Mẹ ơi, lại đảo giùm con cái này tí, con đi hái mấy cái nấm mèo. Xong rồi, để con làm tiếp đó. Cạo mấy cái này cạo nữa đi. Giờ nêm. Rồi một tí sau rồi. Tiêu. Mẹ canh bếp của con nha. Tí cho nó muối.
Tiếp hôm nay nắm đồ ăn thế, thịt luộc để giò. Bún tới rồi đây, có mình ăn tối thôi. Nay trời lạnh này ăn sớm đi. Ăn sớm cho nó phải lạnh. Nè má, ăn chấm vào đây ăn. Cái này là bún đậu mắm tôm. Đúng rồi, đúng rồi, bún đậu mắm tôm đi. Chấm miếng đậu nữa. Giò thì mẹ chấm với lại nước mắm nhỉ. Ngon nhỉ? Nước mắm tự làm thơm lắm. Hôm trước con mua 30 cân tép, về ổ lọc ra được gần 20 lít nước mắm ấy. Làm ngon như thế này làm ở quán bán được rồi đấy. Bây giờ mỗi năm con chịu khó ra biển mua tép về ủ làm mắm ăn một lần. Thế nào mà Ăn được cả năm luôn á. năm đầu năm ăn cả năm, còn thì đi mua.